ngày sinh nhật nữa, mà hình như trong cảnh ngộ cuộc đời riêng chung của chúng ta, ngày nào mà không là ngày sinh nhật. Bởi vì cái màu sắc của lễ lạc đã tự bao giờ khoác lên trên mỗi ngày chúng ta đang sống. Xin cảm ơn cuộc đời và cảm ơn tất cả mỗi ngày chúng ta đã có mặt bên nhau. Ly rượu nồng nàn của đời biết bao giờ uống hết được. Thank you.